Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Họ cười khi tôi mặc áo bà ngoại may, bảo tôi giả làm cô gái quê mùa để câu fame nhằm nổi tiếng. Xin lỗi, chiếc áo đó là cả tuổi thơ tôi. Là mùa gặt, là mồ hôi, là tiếng cười dưới mái hiên cũ. Tôi không giả, tôi sinh ra ở ruộng, lớn lên trong bùn. Phân heo tôi xúc, người tôi cũng cứu. Nhưng hôm nay, tôi bước vào showbiz để khiến cả cõi mạng phải nhớ tên tôi suốt cuộc đời. Tôi là một cô gái nông thôn, dựa vào hình tượng thiên kim tiểu thư da trắng Giáng sinh, mà bước chân vào giới giải trí. Thế nhưng khi quay phim, tôi lại mặc chiếc áo bông đỏ hoa của bà nội. Bị toàn mạng cười nhạo. Cười chết mất, chị đây ăn mặc đậm chất quê mùa. Giữa một đám đồ cao cấp mà nổi bần bật. Rõ ràng là một thiên kim tiểu thư. Còn giả làm gái quê làm gì? Muốn gây chú ý thì nói thẳng ra. Coi cư dân mạng là kẻ ngốc chắc. Chỉ sau một đêm. Lẽ ra tôi là một diễn viên tuyến 18 vô danh. Chỉ vì mặc chiếc áo hoa mà bị đạo diễn chương trình nông thôn để mắt. Người quản lý đang bệnh sắp chết cũng bật dậy. Dốc tiền chuẩn bị cho tôi cả một thùng áo bông hoa quê mùa. Lời lẽ tha thiết dặn dò tuy mình giả làm thôi, nhưng đừng làm giống quá, kẻo sau này khó phát triển. Ai ngờ vừa về quê là tôi bung xõa luôn. Một tay bắt gà, hai tay bổ củi. Cá trê ngoài ruộng bị tôi làm cho bay cả lên. Cư dân mạng sốc không? Cô tiểu thư này đúng là biết chút bản lĩnh thật. Giả mà giống tôi quá. Cái gì mà thiên kim tiểu thư? Đúng là cô gái quê chính hiệu. Bà tôi nói tôi là cô gái xinh nhất làng. Vừa tốt nghiệp đại học đã được cả làng đi từng nhà vận động bầu chọn, đưa tôi vào giới giải trí. Ngày ra mắt, cả làng mắt đẫm lệ tiễn tôi đi ngoan nhé bảo bối. Sự nghiệp phục hưng nông thôn của thôn Đào Hoa dựa hết vào con rồi. Con bảo chờ con kiếm được nhiều tiền về sửa đường nữa. Bí thư thôn nắm tay tôi dặn dò không nói nhiều. Sau này nổi tiếng rồi, chỉ cần mang theo đặc sản của làng là được. Nhưng tròn một năm trôi qua, tôi không chỉ chẳng tạo được chút tiếng vang, mà còn vì mặc áo bông hoa bị mắng giả làm gái quê. Đúng là dân thành phố chưa thấy qua thế giới. Ra ngoài lăn lộn mà chẳng biết làm cho giống. Cười chết mất với cái thần thái và dáng vẻ quý phái này. Nhìn một cái là biết thiên kim tiểu thư rồi. Muốn nổi tiếng đến phát điên rồi chắc nên mới làm mấy trò kỳ cục này. Cái áo quê mùa thế mà cũng mang ra mặc. Không biết mặc vậy nhìn kỳ lắm à? Hả? Mấy người đứng cạnh nhìn ánh mắt cũng lạ rồi. 8 phần là cũng cạn lời với chị này. Cư dân mạng người một câu kẻ một lời. Ngay lập tức dìm chết tôi nhân vật quần chúng trong video hậu trường. Thật là vô lý hết sức. Không nổi tiếng thì thôi đi. Giờ còn mất mặt cả làng. Tôi biết ăn nói thế nào với bà con đây. Còn gì mà thiên kim tiểu thư chứ? Rốt cuộc là ai tung tin đồn vậy? Tôi tức đến mức nuốt ngược nước mắt vào bụng. Để rửa sạch tiếng oan. Ngày hôm sau, tôi mặc bản nâng cấp của áo bông đỏ áo bông hoa màu hồng. Không hổ là tác phẩm tâm huyết của bà tôi. Người trong đoàn phim mắt đều trợn tròn. Tôi lén mừng thầm. Tôi không tin lần này còn ai nghi ngờ thân phận thật sự của tôi. Người quản lý sững sờ không phải cô bị sao à? Còn chê bị chửi chưa đủ sao? Giang Tuyết Vinh người cùng thời với tôi mà đã nổi tiếng. Càng tỏ rõ vẻ giễu cợt. Giang Đào Đào cô muốn nổi tiếng đến điên rồi à? Tôi chẳng thèm để tâm. Người thành phố các người biết gì? Quê quán của tôi không cho phép bị xúc phạm. Ai ngờ cái áo bông hoa màu hồng của tôi lại quá bắt mắt. Chưa rửa được tiếng gái quê, mà lại dụ được đạo diễn chương trình nông thôn tới. Người quản lý tức gần chết. Tổ chương trình đúng là ức hiếp người quá đáng. Rõ ràng là lấy cô làm bàn đạp kiếm phêm. Thiên kim tiểu thư đi làm nông. Sự đối lập này tạo ra bao nhiêu tiếng cười. Còn chỗ quay nữa. Ban đầu còn có chỗ ở. Giờ đổi sang cái thôn Đào Hoa chim còn chẳng thèm ị. Tôi lập tức trợn mắt ồ ha. Chẳng phải là được về nhà công khai còn gì. Chị Lý vỗ đầu tôi một cái cô bị ngốc à. Sau khách mời chỉ có cô là người không nổi. Cô không làm hề thì ai làm. Hơn nữa giờ cả mạng đều biết cô giả. Cô biết làm nông là gì không? Nói đùa chứ trồng trọt tôi đây là dân chuyên nghiệp. Vừa được trả lương vừa về quê làm nông. Còn gì sướng bằng. Biết đâu còn có thể nhân cơ hội này thực hiện đại kế hoạch trấn hưng nông thôn của tôi. Tôi Giang Đào Đào. 1 tuổi được bà nhặt về làng. Ăn cơm trong nhà mà lớn. 2 tuổi đã bắt đầu theo cả làng. Trồng trọt nuôi cá. Trồng cây ấp gà con. Tôi lần lượt trên lưng dân làng thôn Đào Hoa mà sống 3 năm. Gọi là từ nhỏ đã được hun đúc thấm nhuần. Bà tôi, bác Thẩm nhà bên. Chú ở đầu làng ai cũng cúi mặt hướng đất. Chỉ có tôi là quay lưng hướng trời. Một ngày nắng đến đỏ cả người. Chủ trương một câu không ai được ăn không. Tôi vẫn giữ quyết tâm về quê.
khiến chị lý tưởng tôi liều mạng vì muốn nổi. Chị ấy vẫn tin tưởng vững chắc rằng tôi là một phú nhị đại da rẻ mịn màng. Thiên kim tiểu thư kiểu gì cũng không tin. Tôi thật ra chỉ là một cô gái quê mộc mạc giản dị. Chị ấy gật đầu thầm thì, nét mặt kiên định vỗ vai tôi. Mắt đỏ hoe nói được, chị sẽ là hậu thuẫn vững chắc cho em. Ngày hôm sau, chị ấy mang một thùng áo bông hoa đến trước mặt tôi. Nói lời thấm thía tuy mình giả làm thôi, nhưng cũng đừng làm giống quá. Kẻo sau này không gỡ nổi. Khóe miệng tôi giật giật rốt cuộc ai mới lên tiếng cho tôi đây. Bài đăng trên Weibo đêm qua khó coi thật. Cả mạng đều lên án. Bảo tôi cút về quê trồng trọt. Chương trình này nói gì cũng khó nghe. Cô thiên kim này nhìn là biết được nuông chiều lớn lên. Đến nông thôn thì biết làm gì. Gọi anh ơi tôi chịu không nổi nữa hả? Ha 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 ha. Giang Đào Đào. Không phải cô định giả làm gái quê. Đến cùng luôn đấy chứ. Không biết xấu hổ à? Tránh ra đi được không? Không thì xem cô xuống đài kiểu gì. Độ hot cứ thế mà tăng lên. Chỉ trong một đêm tôi đã tăng hơn 10 vạn anti-fan. Nhưng không sao cả. Độ hot của chương trình này, tôi chắc chắn sẽ tranh thủ thay cho thôn đào hoa của tôi. Hơn 1 tháng sau chương trình chính thức khởi quay. Chương trình được phát trực tiếp. Sau đó sẽ cắt dựng thành bản chính thức phát sóng. Tôi vừa xuất hiện trong phòng livestream. Bình luận trực tiếp lập tức phủ kín màn hình. Cũng chẳng vì lý do gì đặc biệt. Chỉ vì tôi trắng đến phát sáng dưới ánh nắng. Nổi bật hẳn giữa 6 người. Cô này là ai vậy? Chắc lại là được chống lưng từ giới tư bản nhỉ. Đây chẳng phải là người từng lên hot search. Vì muốn gây chú ý. Giả làm gái quê, Giang Đào Đào sao? Một chương trình hay ho thế này. Cũng bị cô ta phá nát cả lên. Rõ ràng là thiên kim tiểu thư. Còn cô bám lấy hình tượng gì nữa. Thật khiến người ta ngán ngẩm. Tôi phải xem thử cô ta làm được gì. Vừa thấy tôi, Giang Tuyết Vinh làm bộ ngạc nhiên. Đào Đào không ngờ cậu cũng tham gia chương trình này. Tớ còn lo không có người quen nữa cơ. Cô ta ra vẻ đáng yêu. Nhiệt tình chào đón tôi. Tôi nhe răng cười. Cười tít mắt nói. Phải đó, dù gì tôi cũng flop quá mà. Cậu cũng chẳng có tác phẩm gì nổi bật. Chúng ta chắc nói chuyện hợp lắm. Từ Hứa Tuấn Trạch không nhịn được bật cười đầu tiên. Nếu tôi không đến, thì Giang Tuyết Vinh chính là người nổi ít nhất trong đám. Thấy mặt cô ta đen lại ngay. Tôi còn tiện tay vỗ đầu cô ta như trấn an. Dù gì tôi cũng là một cô gái quê chất phác và tốt bụng mà. Ai ngờ bình luận lại đổi chiều. Ha ha ha, tuy EQ hơi thấp, nhưng lại khiến tôi cười không dừng. Toàn nói thật phũ phàng. Tuy tôi không biết Giang Đào Đào là ai, nhưng cũng chẳng thân với Giang Tuyết Vinh. Cười chết tôi mất. Không phải nói Giang Đào Đào là thiên kim tiểu thư sao? Mà sao nói chuyện kiểu phá bầu không khí thế? Không chỉ bình luận, ngay cả mấy người ở hiện trường cũng nhìn tôi khác hẳn. Giang Tuyết Vinh không ngờ chẳng khiến tôi bẽ mặt, ngược lại còn khiến bản thân rơi vào thế khó. Cô ta gượng cười 2 tiếng, vội vàng chuyển chủ đề. Đào Đào chắc cậu chưa từng ở quê chứ gì. Tớ hồi đại học từng đi dạy tình nguyện ở nông thôn đó. Có gì không hiểu cứ hỏi tớ. Câu này vừa nói ra, ca sĩ top lưu là Thành Tích lập tức nhìn cô ta với ánh mắt kinh ngạc. Thành Tích từng tham gia chương trình phát triển miền Tây khi học đại học. Ở Tây Tạng 3 năm. Sau đó mới phát hiện ra năng khiếu ca hát của mình. Trở thành một ca sĩ. Cảm nhận được ánh mắt của Thành Tích, Giang Tuyết Vinh khoác tay tôi đắc ý cười. Còn âm thầm liếc tôi một cái. Tôi cạn lời đảo mắt. Chưa từng ở quê sao? Tôi mà nói đây là nhà tôi chắc cô cũng chẳng tin. Tổ chương trình thả chúng tôi ngoài đầu thôn. 10 cây số đường núi. Bắt đầu từ 3 nữ khách mời rút phương tiện di chuyển. Rồi ghép đội với nam khách mời vào thôn. Vì đạo diễn giở trò sau lưng. Trong số các phương tiện như xe 3 bánh hay ô tô con, tôi xui tận mạng rút chúng máy kéo. Đừng nói nam khách mời. Đến cả cư dân mạng cũng sốc. Cười chết tôi rồi, ai mà biết lái máy kéo nữa chứ. Chương trình này đúng là chơi khăm. Chơi Giang Đào Đào thì được. Chứ Tiểu Hứa của chúng tôi thì làm sao đây? Giang Đào Đào xui xẻo thôi còn kéo cả Tiểu Hứa vào. Cô ta có thể biến khỏi đây không? Thà ghép đôi với Giang Tuyết Vinh còn hơn. Dù sao cô ta rút chúng xe 3 bánh. Giờ thì Hứa Tuấn Trạch phải đi bộ rồi. Cả 10 cây số đấy. Không sai, tôi và Tiểu Thịt Tươi Hứa Tuấn Trạch cùng một đội. Gọi cậu ta là Tiểu Thịt Tươi cũng không quá. Da thịt mịn màng. Mới vừa tròn 20 tuổi. Nhưng rút chúng máy kéo. Tôi không nhịn được mà cười thầm. Cái này chị đây ngày xưa chơi chán rồi. Đoạn đường làng lầy lội đầy ổ gà này. Chỉ có máy kéo mới là đỉnh. Hồi đó tôi mới học lái máy kéo. Vì lỡ lái vào ruộng. Bị ông cụ đầu làng mắng suốt 1 tháng. Chút máy kéo nhỏ này chẳng là gì với tôi.
Tôi hào hứng gọi Hứa Tuấn Trạch ngồi cạnh, nắm chặt cần côn, nhếch môi tinh quái ngồi vững nha. Tôi sắp khởi động rồi. Thế là nhóm cư dân mạng chuẩn bị xem trò cười của tôi. Chỉ thấy tôi lưng thẳng như tôn, thao tác mạnh mẽ như hổ. Máy kéo kêu pằng pằng vài tiếng. Một làn khói bốc lên rồi biến mất. Đạo diễn choáng váng. Cả bình luận cũng chết lặng. Mã Siêu đâu? Không ngờ cậu ta thật sự biết lái à? Không phải là thiên kim tiểu thư sao? Mèo mù vơ cá rán à? Cái đứa phía trên bị mù à? Không thấy tỷ đào của chúng ta dáng ngầu ghê chưa? Động tác cũng nhanh nữa. Cậu ta thật sự không phải tay lão luyện sao? Hồi trước tôi cũng lái máy kéo trông y như vậy. Lâu lắm mới gặp lại máy kéo. Tôi ở giới giải trí. Bản chất bị đè nén lâu nay được bung xóa. Tăng tốc liên tục. Kích thích đến mức tôi hét to một tiếng. Chẳng còn hình tượng tiểu thư gì hết. Hứa Tuấn Trạch không nhịn được văng một câu. Vãi thật đã vậy luôn á. Cảm nhận ánh mắt sáng rực bên cạnh. Tôi cười thầm bắt đầu khoe kỹ thuật. Bỏ xa cả nhóm phía sau. Đạo diễn Triệu kịp phản ứng liền cầm loa hét lớn chờ đã. Quay phim còn chưa lên xe mà. Cư dân mạng cười sặc sụa. Bình luận cập nhật liên tục. Ha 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 ha. Quay phim nói mày giỏi mày cao quý mày tự quay đi. Sao mà trùng hợp đúng lúc cậu ta lại biết lái máy kéo chứ? Sự trùng hợp này vô lý quá. Tổ chương trình nhận tiền để lăng xê người mới à? Dù là cố tình sắp xếp thì sao chứ? Chứ ai mà biết lái máy kéo nữa. Đúng là mở mang tầm mắt. Cảm ơn Giang Đào Đào ha ha ha. Sắp tới cổng làng rồi. Từ xa tôi đã thấy tổ quay phim và đội đón tiếp của bí thư thôn. Vì tôi đã nhắn trước, nên khi thấy tôi, bí thư chỉ nháy mắt tinh nghịch. Đào Đào, chú đặt kỳ vọng ở cháu đó. Tôi nhìn quanh đầy áy náy. Không dám nói với ông rằng tôi suýt làm mất mặt cả làng. Tôi và Hứa Tuấn Trạch đến sớm nhất. Ảnh hậu Tạ Thanh Đường và ảnh đế Thẩm Tố đến kế tiếp. Cuối cùng mới là Giang Tuyết Vinh và Thành Tích. Tổ chương trình yêu cầu nữ khách mời lái xe. Nhưng đến lượt Giang Tuyết Vinh thì lại là Thành Tích lái xe 3 bánh về. Thành Tích bước xuống xe khập khiễng. Áo sơ mi trắng loang đầy bùn đất và dấu vết rõ ràng. Giang Tuyết Vinh làm mặt sắp khóc. Bình luận trong livestream thì tràn ngập châm chọc. Ai mà ngờ, có người lái xe 3 bánh điện cũng có thể lật xe chứ. Kỳ lạ là, cô ta vừa vặn lật xe khiến Thành Tích ngã xuống. Còn bản thân thì không sao. Không biết anh Tích của tôi bị ngã ở đâu nữa. Đi đứng cũng không đúng rồi. Nhìn thấy Giang Đào Đào lái nhanh vậy cũng muốn chứng tỏ à? Đúng là cạn lời. Còn bảo trước đây khi đi dạy từng lái xe 3 bánh thường xuyên. Ai mà tin được. Môi Thành Tích hơi tái nhợt. Trán cũng toát mồ hôi lạnh. Nhưng anh ấy luôn nhẫn nhịn. Cũng không phải kiểu hay làm phiền người khác. Vẫn cắn răng chịu đựng không hé một lời. Tôi lại để ý thấy. Trên quần sẫm màu của anh có một vết máu. Hình như còn đang loang rộng. Tôi nhanh chóng bước tới đỡ lấy anh Tích. Anh bị thương ở chân rồi. Để em đưa anh đến trạm y tế xem thử. Thành Tích mím môi. Trong mắt lộ vẻ bực bội. Không cần đâu, anh không sao. Tôi bế anh lên kiểu công chúa chỉ trong vài giây. Thế này rồi còn cố làm gì nữa? Chẳng phải anh còn buổi concert sau này sao? Thành Tích bị tôi bế ngẩn cả người. Mặt đỏ bừng lên. Mấp máy mãi không thốt nên lời. Cư dân mạng thì sốc nặng, trợn mắt há mồm vãi thật. Cô ấy bê anh ta lên luôn á. Nếu tôi nhớ không lầm, Thành Tích chắc phải nặng hơn 130 cân. Đây vẫn là thiên kim tiểu thư tôi biết sao. Phụ nữ biết lái máy kéo quả nhiên khác biệt. Giang Đào Đào. Tôi tuyên bố cô đã thu hút được sự chú ý của tôi. Sao tôi cứ có cảm giác Giang Đào Đào vừa vào thôn như thể đã về nhà vậy. Cô ấy biết trạm y tế ở đâu luôn kìa. Không ai chú ý đến Hứa Tuấn Trạch sao? Tỷ Đào vừa đi là ánh mắt cậu ta khác liền. Tôi biết ngay. Không có người đàn ông nào từ chối được phụ nữ lái xe giỏi. Vừa hay bác sĩ không có ở đó. Tôi thành thạo xử lý vết thương chân cho Thành Tích xong. Tổ chương trình bắt đầu phân công nhiệm vụ. Để mọi người làm quen nhanh hơn với thôn Đào Hoa. Bữa tối hôm nay, phải dựa vào việc giúp dân làng để kiếm nguyên liệu. Lần này vẫn là tổ đội 2 người. Hứa Tuấn Trạch lập tức giơ tay. Chạy vù vù tới bên cạnh tôi. Ánh mắt nhìn tôi sáng rực rỡ. Tỷ Đào, tụi mình vẫn là một đội nhé. Bên cạnh, Thành Tích liền kéo tay áo tôi. Giọng nhàn nhạt. Chân anh không tiện. Dẫn anh đi cùng nhé. Tôi đứng ngây người tại chỗ. Thật vậy sao, tôi giờ hot đến vậy à? Thấy tôi ngạc nhiên. Thành Tích vội vàng lắp bắp giải thích. Đừng hiểu lầm. Anh chỉ là không muốn mang ơn em. Bình luận trực tiếp suýt nữa cười chết. Chỉ trong một ngày đã thu phục 2 tiểu đệ. Giang Đào Đào. Cô còn chiêu nào chưa tung ra không? Hứa Tuấn Trạch thì thôi đi. Tôi công nhận tỷ Đào lái máy kéo rất quyến rũ.
Nhưng thành tích anh là sao? Bị bế công chúa là đổ luôn á. Còn cơ bắp cả người đâu? Không thấy xấu hổ à? Đừng hùa theo nữa. Anh Tích chỉ là không thích mang ơn thôi. Anh ấy ghét nhất kiểu phụ nữ như Giang Đào Đào giả nhân giả nghĩa. Tôi phải xem anh ta còn chịu được bao lâu. Làm nông vài việc là gục liền thôi. Cuối cùng đạo diễn phải can thiệp, ghép tôi và Thành Tích một đội. Bảo là chia ra để hoạt động. Nhưng tôi đi đâu Hứa Tuấn Trạch cũng bám theo. Thành ra 2 người thành 4 người. Sắp vào xuân rồi. Trên đồng toàn là dân làng bận rộn. Dọc đường mấy bác trai bác gái cứ vẫy tay chào tôi. Tôi cố kìm không xông tới tán gẫu. Không dám ngẩng đầu. Sợ bị lộ là quá quen thuộc. Cư dân mạng phát hiện tôi diễn quá. Giang Tuyết Vinh bên cạnh giả vờ tốt bụng nhắc nhở. Đào Đào cậu như vậy. Sẽ bị cư dân mạng chê là mắc bệnh ngôi sao đấy. Dù là thiên kim tiểu thư cũng không nên thế. Cô ta kéo tôi đến trước mặt thím Hoa. Thím ơi tụi cháu tới giúp làm đất đây hả? Giang Tuyết Vinh giành lấy cái cuốc trong tay thím. Đào Đào, cậu chắc không biết dùng cái này đâu nhỉ? Để tôi dạy cho. Tôi nhanh chóng lùi lại một bước tránh tay cô ta. Ê dừng, làm đất thế này mệt lắm. Nguyên một mẫu đất chứ có ít đâu. Tôi không làm đâu. Với lại nắng thế này. Hứa Tuấn Trạch hoảng hốt. Lập tức bịt miệng tôi lại tỉ à. Cậu đúng là thiên kim thật đó. Muốn bị chửi chết à? Thành Tích làm mặt kiểu quả nhiên đã lộ. Cười lạnh nói phần của em để anh làm. Coi như trả ơn. Bình luận trực tiếp bùng nổ. Châm chọc đầy rẫy. Giang Đào Đào diễn không nổi nữa rồi. Đừng vậy chứ, hình tượng phải giữ vững chứ. Không phải đang quảng bá mình là gái quê sao? Mới bắt đầu xuống đất đã không chịu nổi. Vậy sau này biết làm sao? Tôi mới có chút thiện cảm thôi. Giờ thì tụt mùi rồi đó. Thiên kim thì nên ngồi xe sang cho yên. Tham gia sâu trồng trọt làm gì? Khoan đã, mọi người nhìn kìa. Giang Đào Đào lầm bầm nói gì đó với bác gái kìa. Tôi lặng lẽ bước đến bên thím Hoa. Che mic lại thì thầm nhỏ nhẹ thím ơi. Cái lực của cháu đâu rồi? Sao có thể để mình cháu làm đất được? Thím Hoa thu lại ánh mắt kiểu nhìn đứa ngốc. Che miệng thì thầm bên tai tôi. Bí thư lên thị trấn khám chân rồi. Tôi lén lút ra ngoài đi dạo mấy vòng. Giờ nắng quá tôi tính về nghỉ ngơi. Vậy mà giành cuốc của tôi làm gì đây? Tôi cố nhịn cười. Chiếc máy cày 4 bánh duy nhất trong làng. Là của chú Hoa. Chỉ có chú ấy và tôi biết lái. Ngày thường tôi có ở nhà. Thì chiếc máy này do tôi phụ trách. Gánh cả công việc cày đất của thôn Đào Hoa. Năm ngoái tôi bận không về được. Khiến chú Hoa mệt bở hơi tai. Tôi vỗ vai ông. Để cháu lo cho. Tôi hì hục chạy ra ngoài ruộng. Lái máy đến. Hứa Tuấn Trạch từ xa thấy tôi ngồi trên máy cày. Hào hứng chạy tới vẫy tay Đào Đào. Ngầu quá, em cũng muốn lên. Tôi ném cho cậu ta cái đuôi xe máy cày, lên cái gì mà lên. Cậu có bằng không thì lên đi. Thế là suốt buổi chiều hôm đó, flycam quay được cảnh tôi rong ruổi khắp cánh đồng. Không chỉ làm xong ruộng nhà thím Hoa, mà còn cày được gần nửa ruộng dân làng. Quay về rồi đây. Mình có phúc thật. Năm ngoái cháu làm chú Hoa đau cả chân. Còn suýt không kịp lịch mùa vụ. Vẫn là Đào Đào nhà ta giỏi giang. Không hổ là tôi nuôi lớn từ nhỏ ha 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 ha. Liên quan gì đến bác? Bác chỉ giỏi ba hoa. Con bé đó là do nó tè dầm trên lưng tôi mà lớn đó. Dân làng bỏ hết cuốc sành. Bu lại 8 chuyện rôm rả. Năm nay xuân tới sớm. Chân chú Hoa lại không khỏe. Mọi người để kịp tiến độ đành dùng sức người. Làm đất chậm lại còn mệt. Máy cày vẫn là nhanh nhất. Chưa đầy lúc đã làm xong cả mảnh lớn. Tôi mồ hôi đầm đìa bước xuống máy. Hứa Tuấn Trạch và mấy người đang bị mấy cô bác kéo vào lán ăn dâu. Nước dâu còn dính trên khóe miệng chưa lau. Cậu ta vội vàng chạy tới hào hứng Đào Đào. Chị giỏi thật đấy. Cả máy to như thế cũng biết lái. Tôi hất tóc. Đang chuẩn bị đắc ý một phen. Thì tay áo bị Thành Tích kéo lại. Anh ấy có chút áy náy xin lỗi. Anh hiểu lầm em rồi. Tôi ngớ người anh hiểu lầm gì cơ. Thành Tích nhất thời ngại ngùng. Lắp ba lắp bắp mãi không nói nổi. Anh ấy đâu thể nói là từng tin lời người khác. Tự mình suy diễn. Tưởng rằng Giang Đào Đào chỉ là bình hoa thiên kim giả vờ ngây thơ chứ. Bình luận livestream thì choáng váng luôn Đào tỷ. Từ giờ em sẽ không nghi ngờ chị nữa đâu. Cậu ta thật sự là người quê à? Cái này cũng biết nữa. Đây gọi là toàn năng à? Giang Đào Đào vốn đâu có nói mình là tiểu thư. Cũng không rõ tin đồn từ đâu ra. Mới mặc cái áo bông hoa mà bị chửi tơi bời. Cái đó là quốc phục Đông Bắc nhà tôi đấy. Tôi ra đường cũng mặc thế. Ai ra, nhớ lúc đầu Giang Đào Đào nói đây là nhà mình nhỉ. Chắc là thật rồi. Cả 4 người về đến nhà. Thì Tạ Thanh Đường và Thẩm Tố đã ở đó.
Thấy chúng tôi về liền chạy ra đón. Giọng có chút bất lực. Hôm nay mọi người đổi được gì vậy? Tôi với anh Thẩm cứ tưởng chương trình sẽ cung cấp gia vị. Ai ngờ đến cả gia vị cũng phải tự kiếm. Giang Tuyết Vinh lập tức nói chen vào. Đào Đào đi làm anh hùng cả buổi chiều. Chả đổi được cái gì mang về. Hứa Tuấn Trạch gãi đầu có chút tiếc nuối. Cũng tại em với mấy thím mê hái dâu quá. Quên bén mất vụ này. Thành Tích cũng hắng giọng. Cũng tại anh. Bình luận vạch trần không thương tiếc. Hưng phấn quá. Hái thì ít ăn thì nhiều. Nhìn kia mép còn chưa lau nữa. Cười chết tôi rồi, Thành Tích nhát quá. Bị các bác lôi nói chuyện nửa buổi. Muốn đi mà không dám. Nhịn tiểu nguyên buổi luôn ha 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 ha. Giang Tuyết Vinh là cố tình nhỉ. Tôi đã muốn nói lâu rồi. Sao toàn mùi trà xanh lẩn khuất thế? Thì sao chứ? Tuyết Vinh nhà chúng tôi thẳng tính. Nghĩ gì nói nấy. Giang Đào Đào bày trò cả buổi chiều. Cuối cùng chẳng đổi được gì. Đó chẳng phải sự thật sao? Livestream náo loạn. Cửa ngoài bị gõ liên tục. Bà tôi dẫn theo thím Hoa. Cùng một nhóm các bác bước vào. Ai cũng mang theo một đĩa đồ ăn đã nấu sẵn. Bà tôi đặt món gà hầm nấm yêu thích của tôi xuống. Nhét cả rổ trái cây vào tay tôi. Bà ghé sát mắt tôi thì thầm ngoan nào. Thèm lắm rồi phải không? Thím Hoa cười tít mắt Đào à. Chú mày bảo nửa năm rồi không về. Phải bồi bổ thật tốt. Hứa Tuấn Trạch hơi thắc mắc gì mà nửa năm không về. Mấy khách mời đều nhìn tôi đầy nghi hoặc. Tôi suýt biến sắc. Sợ chương trình cho là gian lận. Vội la to. Mọi người khách sáo quá rồi. 5-6 ông bác bước vào. Ngó lên ngó xuống tôi một lượt. Kéo má tôi cái này nhìn gầy quá. Phải ăn nhiều vào. Hu hu, tôi là con gái cả làng Đào Hoa. Đi thành phố một chuyến. Không mang lại lợi ích gì cho nhà đã đành. Còn khiến cả nhà lo lắng. Tôi đúng là tội đáng chết. Tôi nhận đĩa đồ ăn cuối cùng từ tay một bác gái. Lúc đi ngang qua Giang Tuyết Vinh giả vờ ngạc nhiên. Chiều nay cậu làm gì vậy? Chẳng phải phơi nắng cả buổi hả? Đổi được món gì chưa? Cậu ta lập tức đỏ từ tai đến cổ. Giang Đào Đào cậu nói linh tinh gì đó. Tôi hừ nhẹ một tiếng. Ra ngoài thì giả vờ chịu đựng. Chứ về nhà rồi là tôi bung hết. Cả ngày náo loạn. Cuối cùng cũng có bữa tối rồi. Trên bàn ăn, Tạ Thanh Đường vừa ăn vừa đỏ mắt. Hu hu, hồi bà tôi còn sống. Cũng rất thích nấu món gà hầm nấm. Trên nồi còn đậy vài cái bánh hấp. Tạ Thanh Đường là cô gái Đông Bắc. Bà tôi cũng từ Đông Bắc gả về thôn Đào Hoa. Nhưng bà với ông tôi lại không có con cái. Bà ra đi khi còn rất trẻ, mới hơn 40. Xây mộ trên núi Đào Hoa. Năm đó trùng hợp. Bà nhặt được tôi ngay bên mộ. Bà nói, có khi ông tôi gửi tôi đến để bầu bạn với bà. Không thì bà đã đi theo ông ấy từ lâu rồi. Thấy Tạ Thanh Đường mắt hoe đỏ. Tôi an ủi nếu chị thích thì sau này cứ hay đến đây nhé. Tôi hoàn toàn không nhận ra câu này có gì sai. Nhưng cư dân mạng lại bắt đầu đào ra tình tiết. Sao Giang Đào Đào lại trông thân quen như vậy? Không ai nhận ra từ khi cậu ta vào thôn. Cả người như được buông lỏng sao. Giống hệt như về nhà ấy. Hơn nữa, cậu ta biết chính xác đồ đạc nằm ở đâu. Thật khó không nghi ngờ. Chương trình này, chẳng lẽ là tư bản đầu tư để nâng đỡ Giang Đào Đào sao? Không thấy fan qua đường tăng à? Nghĩ kỹ thấy sợ ghê. Ảnh đế ảnh hậu cũng chỉ để làm nền cho cậu ta. Nếu không phải tiểu thư con nhà giàu, gia đình có thế lực, thì chắc là phải ngủ với mấy ông lớn cùng lúc mới có được kết quả thế này. Tôi thì không tin nhà Giang Đào Đào có tiền. Con nhà giàu nào lại rành rẽ nông thôn như thế? Chỉ có một khả năng. Cậu ta được ông lớn bao bọc. Tối hôm đó danh tiếng của tôi lao dốc. Thăng GIANGDAODAO độc chiếm sâu thực tế. Thăng ANHDEANHHEU chỉ để làm nền cho GIANGDAODAO. Thăng GIANGDAODAO đã ngủ với bao nhiêu người. Các hashtag lần lượt leo top tìm kiếm. Lan truyền với tốc độ chóng mặt. Tôi suýt nữa bị cư dân mạng tổng tấn công. Cả mạng đều nghi ngờ. Chương trình này, có phải là được dựng sẵn để nâng tôi lên không? Độ hot chương trình lại tăng. Mấy đạo diễn cười híp mắt như mất cả mí. Họ thật không thể tin được. Chờ đến khi phát sóng chính thức sẽ hút bao nhiêu lượt xem. Dù Giang Đào Đào là ai, thì từ giờ cậu ta chính là vận may của họ. Là điểm tài phú mà họ đã tích góp được. Thời gian lại trôi đến tuần mới. Chương trình đã quay được nửa tháng. Tổ chương trình giao nhiệm vụ mới. Chúng tôi phải bắt đầu ươm giống cây kết quả đá nền. Kết quả đá nền là đặc sản của thôn Đào Hoa. 10 dặm 8 làng chỉ có ở đây là quả dẻo và ngọt nhất. Nhưng thôn Đào Hoa lại nằm nơi xa xôi. Thanh niên trai tráng ngày càng ít. Mỗi năm số quả này chỉ có thể bán cho thương lái với giá rẻ.
Thương lái lại bán ra với giá trên trời. Trước tiên chúng tôi phải tìm phân để ủ. 6 người chia đội, tìm phân heo, bò hoặc gà. Rồi dùng xe đẩy trở về. Tôi và Giang Tuyết Vinh bốc chúng phân heo. Tổ chương trình đưa chúng tôi đến chuồng lợn. Cô ta vừa tới đã biểu cảm cực kỳ khó chịu. Bịt chặt mũi. Không chịu được, thối quá. Tôi làm mẫu xúc một xẻng phân heo. Nâng lên trước mặt cô ta, yên tâm đi. Dụng cụ này sẽ không làm bẩn người đâu. Ai ngờ cô ta hét toáng lên. Nhảy dựng lên. Lại đúng lúc đạp trúng bãi phân. Ngã sấp mặt như trượt sân. Tôi bẩn rồi, tôi bẩn rồi. Giang Tuyết Vinh ngồi phịch lên bãi phân tươi. Rồi vội vàng bò dậy chạy ra ngoài. Livestream hoàn toàn ngơ ngác. Trời ơi thảm quá. Ha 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 ha. Xin lỗi nhưng mà buồn cười thật. Tha thứ cho tôi cười không đúng lúc. Tôi thừa nhận phân heo rất ghê. Nhưng Giang Tuyết Vinh phản ứng hơi lố rồi đấy. Không phải từng nói từng đi dạy ở nông thôn sao? Chưa từng thấy phân heo hả? Bị lật rồi. Từ lúc bắt đầu chương trình, cô ta chẳng có tí hơi thở thôn quê nào cả. Ngược lại là Giang Đào Đào. Như thể lớn lên ở quê vậy. Nhưng nhìn gương mặt và khí chất kia, cũng khó tin là cậu ta biết làm nông. Cũng khó trách ban đầu bị chửi thê thảm thế. Đang lúc tôi chuẩn bị sắn tay xúc phân, thì nghe mấy tiếng hét bên bờ sông gần đó. Dạo gần đây mưa liên tục, mực nước sông đã dâng cao. Mặt tôi biến sắc, lập tức vứt hết đồ chạy tới. Giang Tuyết Vinh rơi xuống nước. Cô gái quay phim đi theo thì không biết bơi, đứng bên bờ hét loạn lên vì sợ. Vài người dân chạy tới đang tìm cành cây, muốn kéo Giang Tuyết Vinh đang trôi giữa sông vào. Mấy bác trai bác gái ở đó, ai cũng có bệnh trong người, lại không biết bơi, chỉ biết đứng nhìn. Cả mặt Giang Tuyết Vinh trắng bệch, không ngừng sặc nước, miệng gào cứu mạng gù gù. Livestream rối loạn. Trời ơi, có khi nào chết người không? Sợ quá, mau gọi người đến cứu đi. Thì cô ta đáng đời thôi. Bờ sông có biển báo nước sâu cấm xuống rồi. Cô ta còn lao xuống. Quay phim ngăn cũng không nghe. Trách ai được. Đừng nói mấy lời vô cảm lúc này nữa. Liên quan đến mạng người đấy. Giang Tuyết Vinh sắp không trụ được rồi. Tôi nhanh chóng cởi giày vớ và áo khoác. Tạt chút nước sông lên người thử độ lạnh. Sau đó kéo ống nước bên bờ lại. Cột vào người rồi bảo dân làng giữ lấy, nhảy xuống. Tôi hét lớn về phía cô ấy bình tĩnh. Không muốn chết thì đừng vùng vẫy. Tôi nhanh chóng bơi tới. Chỉ trong vài động tác, tôi đã kéo Giang Tuyết Vinh bị nước cuốn trở lại bờ. Cả quá trình không chút chần chừ. Lên bờ rồi. Giang Tuyết Vinh ôm chặt lấy tôi bật khóc nức nở. Tôi thở phào một hơi. Chờ cậu ta bình tĩnh lại thì không khách khí đẩy ra. Nhíu mày nói giễu đấy, toàn mùi phân heo. Cậu ta khóc to hơn. Cánh tay siết càng chặt. Hu hu, tôi thế này rồi mà cậu còn nói tôi. Giang Tuyết Vinh được nhân viên chương trình đưa về nhà bà tôi. Bà tôi mặt tái nhợt, vội vàng nhìn tôi từ trên xuống dưới. Cho đến khi chắc chắn tôi không sao mới thở phào. Bà vừa giận vừa lo vỗ tôi một cái. Muốn hù chết bà con hả? Tôi vội ôm lấy bà. Ây da, cháu xuống nước bà lo gì chứ? Bà quên hồi xưa hay giặt đồ bên sông sao? Dòng sông này cháu ngâm mình từ bé rồi. Hết màn này đến màn khác. Cư dân mạng đều sững sờ. Bình luận im bặt một lúc lâu mới hiện lại. Không hiểu nổi luôn. Tỷ Đào đúng là có quan hệ thật rồi. Cậu ta đúng là lớn lên ở làng này. Nếu đúng vậy thì mọi chuyện đều hợp lý rồi. Quá kinh khủng. Trên mạng vẫn còn đồn Giang Đào Đào ngủ với bao nhiêu người mới được nâng đỡ thế. Kết quả là Tỷ Đào chính là dân bản xứ chính hiệu. Cú tát đau chưa? Tôi chết mê với tỷ phản diện ngược đời này rồi. Trời ơi, cậu ta đỉnh thật sự. Dù quen nước từ bé, nhưng Giang Tuyết Vinh luôn chống đối. Cậu ta vẫn không ngần ngại lao xuống cứu. Khiến tôi khóc luôn rồi. Và thế là sau nửa tháng, tôi lại oanh oanh liệt liệt lên hot search. Tỷ Đào ngầu thế này không chỉ fan qua đường. Giang Tuyết Vinh chắc cũng phải yêu mất. Oa oa da trắng dáng đẹp chân dài. Biết lái máy kéo, biết làm nông. Một tay bế nổi đàn ông trưởng thành. Còn tốt bụng không để bụng thù xưa. Chị ơi đừng để giới tính giới hạn chị. Nhìn em đi, được không nào? Em gái toàn năng. Tôi theo phe chị rồi. Tháng 3 trời vẫn lạnh sáng tối. Bà tôi lôi chiếc áo bông hoa cất kỹ ra. Mặc cho tôi với cậu ta. Trẻ con phải đắp thế mới ra mồ hôi. Tôi vội cản bà. Cậu ta không mặc áo này được. Hồi trước còn chê ghê lắm cơ mà. Thấy tôi định lấy lại áo, Giang Tuyết Vinh vội giành lấy mặc lên người. Lắp bắp nói. Tôi nói chê lúc nào, vu khống tôi. Tôi giang tay. Bất lực thôi, cậu nói gì là vậy đó. Tạ Thanh Đường cũng chạy tới cười tươi, bà ơi. Cho cháu một cái nữa được không?
Bà tôi đã mất khi tôi học cấp 3. Từ đó đến giờ, chẳng còn ai làm áo bông hoa cho tôi nữa. Bà tôi xót xa nắm tay cô ấy. Được chứ, có gì đâu. Bà còn đang lo may nhiều quá, Đào Đào mặc không hết. Nghe Đào Đào kể, cháu cũng thích ăn gà hầm nấm bà nấu. Cháu thường xuyên đến, bà nấu cho ăn. Còn có ngỗng hầm nồi gang, thịt heo kho miến, đều là món bà nấu ngon nhất đấy. Tạ Thanh Đường mắt đỏ hoe hu hu. Đào Đào, chúng ta làm chị em được không? Bà cậu chính là bà tôi. Khóe miệng tôi giật giật. Hôm nay ai cũng không đi theo lối bình thường nhỉ. Bình luận đã nhìn thấu tất cả. Hóa ra lúc đầu bị hút hồn chỉ là vì áo bông hoa của Giang Đào Đào thôi. Ai hiểu được còn gì phi lý hơn không? Tôi chịu rồi. Cư dân mạng làm ơn đừng soi nữa được không? Biết sự thật rồi lại mắng Tỷ Đào. Cậu ấy chỉ là vừa trắng vừa xinh, ngoan ngoãn mặc áo bông do bà may thôi mà. Cậu ấy sai chỗ nào? Chỉ nghĩ đến việc Giang Đào Đào bị ghét vì lý do đó. Thật cạn lời. May mà tôi không phải một phần của nhóm đó. Mấy người rảnh rỗi quá thì đi làm việc gì có ích đi. Từ hôm nay tôi thề bảo vệ Tỷ Đào. Buổi tối tôi bị Giang Tuyết Vinh kéo ngủ cùng. Cậu ta gác chân nói nghiêm túc, tôi không quan tâm. Giờ tôi thấy sợ, cậu phải ở cạnh tôi. Tôi thở dài bất lực, cởi giày và áo khoác nằm xuống. Một lúc sau cậu ta lại nhích tới gần tôi này. Giang Đào Đào, hôm nay cậu cứu tôi là vì sao vậy? Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.